Mời quý vị nghe bài viết đề nghị tuyên phạt Chủ tịch Công ty đa cấp Liên kết Việt án tù chung thân, đăng trên tuổi trẻ online.vn ngày 23 tháng 12, 2020. Theo đại diện Viện Kiểm sát, Lê Xuân Giang, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, giữ vai trò chủ mưu chỉ đạo các bị cáo khác thực hiện toàn bộ hành vi lừa đảo, chiếm đoạt tiền của hơn 6.000 bị hại, nên đề nghị phạt bị cáo tù chung thân. Chiều ngày 23 tháng 12, phiên tòa xét xử 7 bị cáo trong vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại Công ty Liên kết Việt kết thúc phần xét hỏi. Trước khi chuyển sang phần tranh tụng, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại tòa đã công bố bản luận tội đề nghị mức án với các bị cáo. Sau 2 ngày xét hỏi, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị tòa sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Lê Xuân Giang, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, tù chung thân vì tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đồng phạm với Giang, các bị cáo Lê Văn Tú, Tổng Giám đốc, bị đề nghị 19 đến 20 năm tù, Nguyễn Thị Thủy, Phó Tổng Giám đốc, bị đề nghị 17 đến 19 năm tù, cùng về tội danh trên. Các bị cáo là thành viên nhóm phát triển thị trường gồm Trịnh Xuân Sáng, bị đề nghị 15 đến 16 năm tù, Lê Thanh Sơn, bị đề nghị 14 đến 15 năm tù, Vũ Thị Hồng Dung và Nguyễn Xuân Trường cùng bị đề nghị 12 đến 13 năm tù, cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Theo đại diện của Viện Kiểm sát, trong vụ án, Lê Xuân Giang giữ vai trò chủ mưu, chỉ đạo các bị cáo khác thực hiện toàn bộ hành vi lừa đảo và chiếm đoạt tiền của các bị hại. Các bị cáo Lê Văn Tú và Nguyễn Thị Thủy là những người giúp sức tổ chức thực hiện hành vi lừa đảo theo chỉ đạo của Lê Xuân Giang. 4 bị cáo còn lại có vai trò trực tiếp thực hiện lôi kéo bị hại tham gia mô hình đa cấp. Về trách nhiệm dân sự, Viện Kiểm sát Nhân dân căn cứ hồ sơ vụ án và diễn biến phiên tòa, đề nghị tòa tuyên Lê Xuân Giang phải bồi thường trên 800 tỷ đồng đã chiếm đoạt. Ngoài ra, cơ quan công tố đề nghị Nguyễn Thị Thủy và 5 bị cáo còn lại phải nộp lại tổng số tiền hơn 132 tỷ đã chiếm hưởng bất lợi hợp pháp do hành vi lừa đảo. Bản luận tội của Viện Kiểm sát xác định bị cáo Lê Xuân Giang là người bỏ 100% vốn thành lập công ty BQP. Từ tháng 3 2014 đến tháng 11 2015, Lê Xuân Giang và các bị cáo lợi dụng việc Công ty Liên kết Việt được cấp giấy phép kinh doanh hàng đa cấp với hàng hóa do công ty BQP sản xuất, dùng thủ đoạn gian dối, cung cấp thông tin sai lệch, khiến nhà đầu tư nghĩ Liên kết Việt là công ty con của công ty BQP thuộc Bộ Quốc phòng. Sau đó, bị cáo Giang nhờ nhà sư ở thành phố Hồ Chí Minh làm giả bằng khen của Thủ tướng và triển khai hàng loạt chương trình, đưa ra các khoản khuyến mãi lớn như nộp 7 triệu đồng sẽ được hưởng hơn 400 triệu đồng. Vận động được nhiều người tham gia kinh doanh đa cấp sẽ được thưởng ô tô trị giá 1 tỷ đồng hoặc căn nhà trị giá 1,8 tỷ đồng. Tính đến tháng 11 năm 2015, Giang và đồng bọn đã lôi kéo hơn 68.000 bị hại tại 49 tỉnh thành, thu của họ tổng số tiền gần 2.100 tỷ đồng. Cơ quan công tố cáo buộc sau khi chi phí thực tế hết khoảng một nửa khoản tiền thu được, các bị cáo phải chịu trách nhiệm hình sự đối với số tiền hơn 1.001 tỷ đồng. Cảm ơn quý vị đã theo dõi bài viết đề nghị tuyên phạt Chủ tịch Công ty đa cấp Liên kết Việt án tù chung thân, được đăng trên tuổi trẻ.vn, đăng ngày 23 tháng 12, 2020. Hẹn các bạn ở bản tin tiếp theo. Xin chào.